Một viên đá 10 triệu và 100 triệu khác nhau ở điểm gì? Bạn có nhận ra được không? Đây là hai viên đều là ruby facet cùng trọng lượng kích thước, nhưng bạn có đoán được viên nào là 10 triệu và viên nào là 100 triệu không? Cùng để lại comment chia sẻ kinh nghiệm ở bên dưới nhé. Một viên sẽ có độ trong chưa được cao, vẫn còn bao thể mây trắng bên trong đá nên chưa chiếu được cái độ lửa, và đa phần khi nhìn vào chưa nổi bật về cái màu sắc và rác cắt. Còn một viên thì có độ trong suốt cao, nổi bật về màu sắc và có lửa đá tốt. Khi nhìn vào thì nổi bật về cái độ hút mắt sâu sắc của viên đá. Ruby facet có thể nói hiện tại là một dòng quý hiếm và khó tìm được những yêu cầu cao như các dòng đá quý khác. Đa phần thì chất lượng có sao chơi vậy, với dòng đá này đang rất khan hiếm rồi.